trong những tiệm bagel mà ngon nhất thành phố. Có vẻ như là đông quá, mọi người đang đứng xếp hàng nè. Mọi người xếp hàng dài vô tới trong đây luôn nè. Bọn mình đang xem menu. Cái ông nó vui quá. Bao nhiêu loại cheese luôn nè mọi người. Can I get a whole wheat bagel, smoked salmon, scallion, cream cheese, and some tomatoes and salad, please? Thanks. Đây là thư viện thành phố nè mọi người. Siêu bự luôn. Wow, cái cheese của nó siêu ngon luôn á mọi người. Cá hồi thì rất là tươi, vỏ bánh cũng thơm nữa. Nếu mà đến New York thì chắc chắn mọi người phải ăn thử cái bagel này, siêu ngon luôn. Một cái bánh nó rất là bự nên là Lindsay chỉ ăn được một nửa thôi. Còn một nửa này Lindsay sẽ cất lại và để dành ăn sau. Tiệm này có rất nhiều loại oyster. Mỗi loại oyster sẽ có một vị. Ngày hôm nay bọn mình chọn cái này là đầu bếp khuyên ăn. Bọn mình đã order 12 con. Lindsay thấy là ăn với tabasco nó ngon hơn. Anh thích cái sốt này hơn hả? Cái này người ta tự làm luôn. Bọn mình đã order thêm một con tôm hùm. Đây là tôm hùm hấp. Cái thịt của nó rất là dai và rất là dày. Không phải là con tôm hùm ngon nhất mà Lindsay đã từng ăn nhưng mà được. Ngày hôm nay là lần thứ 2 bọn mình quay lại nhà hàng này. Và có một điều Lindsay nhận ra là mỗi ngày họ sẽ có mỗi loại oyster khác nhau. Còn đây là oysters ngày hôm nay của Lindsay. Và thêm một điểm nữa là hôm bữa Lindsay ăn về Lindsay không bị đau bụng mọi người ơi. Ngày hôm nay anh Mập order lobster roll. Bọn mình sẽ ăn ở một trong những tiệm thức ăn nhanh nổi tiếng của Mỹ, đó chính là Chipotle. Bây giờ bọn mình sẽ phải xếp hàng. Tiệm này là đồ nướng của Mễ, cũng không có phải là tiệm hoành tráng hay cái gì hết, mà chỉ là một tiệm thức ăn nhanh bình thường thôi. Nhưng mà nó khá là healthy, khá là lành mạnh. Can I get a bowl, please? Brown, please. Lindsay đã order được phần này của Lindsay có salad nè, có bắp nè, có cà chua nè, ở dưới có thịt bò và có cơm, gạo nâu. Hôm bữa Lindsay có ăn thịt steak là cái cục bự bự đó, lâu lâu cắn xuống miếng mỡ siêu ngon luôn, miếng gân nữa. Nhưng mà Lindsay thích cái này hơn, tại vì Lindsay thấy cái loại này nó dễ ăn với Lindsay hơn. Hello mọi người, ngày hôm nay bọn mình đang ở Brooklyn và bây giờ bọn mình sẽ ăn brunch ở Rabbit Hole. Trà xanh, anh Mập là ginger ale. Yeah, no. Lindsay đã order egg benedict. Anh Mập cũng vậy. Travis, nhà hàng đồ Mễ. Trong lúc đợi đồ ăn thì bọn mình có nachos. When you take these and you put it in the plate and you use your fork to make tacos. Mọi người ơi, đây là Robin. Just like every video. Là subscriber mới của Lindsay. Thank you. Trời ơi, qua bên đây có thêm nhiều thành viên cho đại gia đình của mình, quá vui quá. By the way, hi. My new subscribers. Thank you guys. Tiệm mì này ở ngoài khó thấy tên lắm, chỉ có cái tên ngay cửa thôi. Momofuku. Này mặc áo mới anh mà. Mới gì đó tùm lum vậy? Trời ơi, nhìn cơm nè mọi người.
Thịt bò cũng siêu ngon luôn. Họ ướp ngon quá anh mà. Ngon. Đây là mì ramen của Lindsay. Trời lạnh được ăn tô mì nóng đã quá. Hello mọi người, ngày hôm nay chúng mình sẽ đi ăn đồ ở Brazil. Nhà hàng này có một cái quầy salad. Với cái combo này thì các bạn sẽ được ăn tất cả những loại thịt ở đây. Các bạn có thể chọn cái loại này chỉ có 18 đồng thôi, thì các bạn chỉ ăn được salad ở đây thôi. Rồi nếu các bạn muốn ăn thêm loại thịt nào thì chọn riêng lẻ từng món. Ở dưới đây thì là hải sản và nước uống. Do you wanna share? Thịt ngon không anh mà? Salad của nó cũng siêu ngon luôn, rau của nó rất là tươi. Đây là nhà hàng ngày hôm nay bọn mình sẽ ăn. Bây giờ bọn mình đang được tham quan khu bếp. Nhà hàng này được 3 sao Michelin. Đi ăn về họ đã tặng cho tụi mình mấy cái hộp này. Cookies. Hôm nay không phải là ngày mà bọn mình đã ăn per se, nhưng mà ngày hôm đó Lindsay ăn tới 12 giờ đêm. Ăn từ 6 rưỡi tới 12 giờ đêm. Ngày hôm đó đảm bảo chắc chắn một điều là đi ăn về xong là không thể nào mà có sức để mà review thêm nữa. Đây là tất cả những món ăn mà mình đã ăn hôm đó. Và cái món mà Lindsay thích nhất có lẽ là món trứng caviar với lại nhum và oyster. Trời ơi, cái món đó siêu ngon luôn. Có một vài món thì nam ăn khác mà nữ ăn khác, bởi vì đối với họ nam và nữ có khẩu vị khác nhau. Tuy nhiên thì nếu như mà mình muốn ăn cái loại mà nam đang ăn á, thì mình vẫn có thể yêu cầu họ. Thêm một điểm nữa là khi mà đi ăn cái nhà hàng này á, ngồi ăn tới 12 giờ đêm á, thì Lindsay mới phát hiện ra một điều là hình như người New York họ không có đi ngủ. 11 giờ, 12 giờ rồi vẫn thấy người lên ăn. Kiểu họ ngồi xung quanh, họ nói chuyện ồn ào, không có dấu hiệu buồn ngủ luôn. Trong khi đó Lindsay với anh Mập thì kiểu Lindsay đi về cái là ngất luôn. Như mọi người có thể thấy khi Lindsay vào bếp quay á, thì họ có treo cái bảng Michelin 3 sao. Michelin nó là một cái hãng vỏ xe. Ở bên này họ lái xe rất là nhiều, họ lái xe đi ăn nè, cho nên là hồi xưa họ có một cái guide là nhà hàng nào ngon để mà mình lái xe đến đó ăn á. Thì khi mà cái chuẩn mực đó nó trở nên popular hơn và mọi người áp dụng nó nhiều hơn, thì bây giờ nó đã trở thành một cái chuẩn mực cho nhà hàng trên toàn thế giới. Michelin 1 sao á, có nghĩa là nhà hàng đó thuộc loại ngon nhất trong khu vực, một trong những nhà hàng ngon nhất trong khu vực đó. Michelin 2 sao á, là nhà hàng đó ngon tới mức mà xứng đáng để các bạn đang lái xe trên cái đường này. Ví dụ các bạn đi từ Nam ra Bắc, nhưng mà các bạn phải ghé một chút, quẹo qua bên hướng Đông một chút hay quẹo qua bên hướng Tây một chút, chỉ để tấp vô cái nhà hàng đó để ăn thôi. Và Michelin 3 sao á, là xứng đáng để các bạn đi đến cái chỗ đó chỉ để ăn cái nhà hàng đó thôi, xong rồi đi về. Lindsay thấy cái khẩu vị của nhà hàng này nó khá là giống Pháp, nhưng mà nó cũng mix giữa Pháp với Mỹ, nên là Lindsay nghĩ nó là dạng fusion. Thì nếu như các bạn thích những cái món này thì Lindsay đảm bảo là khi mà đi ở cái nhà hàng này các bạn sẽ được một cái trải nghiệm cực kỳ mới. Và ngày hôm nay bọn mình sẽ đi ăn ở nhà hàng Nhật số 1 tại New York. Đó chính là Itadakimasu. Trời ơi, ngày hôm nay bữa ăn siêu ngon luôn. Lindsay phải công nhận một điều là đây là sushi ngon nhất mà Lindsay từng được ăn. Review nhà hàng này thì Lindsay không biết phải bắt đầu từ đâu cả, bởi vì Lindsay không có được chụp hình, không có được quay phim, và cũng không có cái menu cuối cùng của những cái món ăn mà mình đã ăn. Cho nên là Lindsay phải note lại những món mà mình đã ăn để bây giờ review cho mọi người. Món đầu tiên của khai vị là nhum. Nhum này Lindsay thấy khá là giống với nhum mà Lindsay đã ăn ở per se. Cái thịt của nó rất là ngọt, béo ngậy khi mà ăn, và nó không có bị tanh một chút nào cả. Tiếp theo là một món mà Lindsay cực kỳ thích. Hồi trước Lindsay không có thích ăn tuna tartare lắm đâu, bởi vì Lindsay cảm thấy nó cứ lạnh và nó cứ khó ăn như thế nào á. Nhưng mà cái tuna tartare này
có lẽ là cái loại ngon nhất mà Lindsay đã từng được ăn chung với caviar và bánh mì. Thì khi mà bỏ vào miệng, cái vị của nó rất là đậm đà mà nó tan ở trong miệng cùng với lại miếng bánh mì vừa mới nướng nóng giòn siêu ngon luôn. Thường tuna tartare thì sẽ bỏ nhiều tuna hơn, nhưng mà ở đây họ bỏ caviar một đống, gấp đôi tuna luôn. Cái món này thì Lindsay cảm thấy nó hơi mặn mặn một chút xíu, nó có vị mặn của biển á. Cái bò của họ cũng rất là mềm, cũng ăn mà nó tan trong miệng. Món cuối cùng của tráng miệng là họ cho một ly ginger soup, Japanese ginger soup, húp cái đó tráng miệng trước khi mình vô main course để loại bỏ hết những cái mùi và những cái vị của những món ăn mà mình đã ăn trước đó. Món ăn chính đó chính là sushi. Lindsay nghĩ là chắc mình phải ăn tới 10 hoặc là 12 loại sushi khác nhau. Lindsay có hỏi là tại sao mà họ có thể có được một miếng thịt mềm mà nó tươi như vậy. Thì họ có nói là cứ cách mỗi ngày thì họ sẽ có một chuyến bay từ Nhật chuyển thịt cá các kiểu về tới bên đây, luôn luôn đảm bảo lúc nào cũng có thịt cá tươi ngon để mà phục vụ cho thực khách. Và trong cái miếng sushi đó họ ướp sẵn tất cả mọi thứ rồi, nên mình cũng không có cần phải chấm thêm nước tương như là mình hay ăn ở những chỗ khác. Họ bỏ vừa đủ wasabi mà khi mà nhai ở trong miệng á, cảm giác nó chỉ hơi sọc lên một chút xíu, nó hơi dậy cái mùi wasabi lên một chút xíu. Nói chung là mọi thứ nó rất là vừa đủ và nó rất là ngon. Thật sự luôn, nhà hàng Nhật ngon nhất mà Lindsay từng được ăn và tất cả mọi thứ đều top notch.